Ủa thần kinh nội tiết là phổi à? Em là sao? Em là xíu em là cái bàn. On a l'ATNM. Et alors pour le poumon, c'est beaucoup plus simple que pour le digestif, parce que pour le poumon, on utilise la même classification que les carcinomes conventionnels. Cái u thực kinh nội tiết, phân loại u thực kinh nội tiết của phổi thì cũng giống hệt, không khác gì, đơn giản, không khác gì các cái carcinome khác của phổi. Alors qu'on l'a vu tout à l'heure, pour les tumeurs du tube digestif, il y a une classification pour chaque organe, différente des adénocarcinomes. Tuy nhiên các bạn phải lưu ý là cái phân loại của u thực kinh nội tiết ở các cơ quan khác nhau thì cũng khác nhau, không giống với carcinome của các cơ quan ấy. C'est plus simple. Maintenant, pour l'OMS. Alors, il y avait l'OMS en 2004 et il y a un nouvel OMS qui vient de sortir en 2015 sur les tumeurs du poumon. C'est pas du tout pareil. Như vậy ở đây chúng ta có hai cái bảng phân loại của tổ chức y tế thế giới năm 2014 và 2015. Hai cái này khác nhau hoàn toàn. Alors, c'est pas du tout pareil dans l'organisation parce qu'en fait, c'est exactement les mêmes catégories. Petites cellules combinées, petites cellules combinées, grandes cellules combinées, grandes cellules combinées, carcinoïdes typiques atypiques, carcinoïdes typiques atypiques. Ngắn gọn là như thế này, tức là năm 2004 đấy thì người ta chia cái u thần kinh nội tiết của phổi ba nhóm rời rạc như thế này. Thì bây giờ người ta nhóm vào ba cái nhóm này và là một cái nhóm chung, trong đó có tế bào nhỏ, tế bào lớn và tế bào không điển hình, cái dinh dưỡng không điển hình. Gồm ba cái nhóm này là một. Donc entre 2004 et 2015, il y a simplement eu du rangement. Và đấy là cái lý do mà khác nhau giữa hai cái bảng phân loại của 2004 và 2015. Regarde les définitions de chaque catégorie, c'est exactement les mêmes définitions. Tuy rằng là gộp ba cái nhóm lại thành một nhóm riêng nhưng mà về sắp xếp cũng như là các cái mức độ và đặc biệt là cái định nghĩa thì vẫn không thay đổi. Voilà. Donc les définitions, c'est essentiellement sur les mitoses, moins de 2, plus de 10, la nécrose et la morphologie. Thực sự là cùng một cái định nghĩa ở đây ấy, cùng định nghĩa có ba cái tiêu chí. Thứ nhất là về cái chỉ số nhân chia, cũng từ 0 đến 1, 2 đến 10, rồi từ trên 10 và trên 10. Đấy là thứ nhất về chỉ số nhân chia. Thứ hai là không khác nhau về mặt là tổ chức hoại tử. Và thứ ba là cũng không khác nhau nhiều về cái hình thái học trên cơ bản ADN. L'ATNM, c'est comme pour les carcinomes conventionnels. L'OMS 2015, c'est comme l'OMS 2004, avec les mêmes catégories, les mêmes définitions. Hai cái đó đấy chúng ta biết là quân 2004 và 2015 không khác nhau về các cái thể loại và cái định nghĩa. Donc, on a fini sur les poumons. Và đấy phổi chỉ có thế thôi, đơn giản. En fait, il y a quand même des petits problèmes. Donc, on va insister sur les petits problèmes. D'abord, pour la description de chaque catégorie. Carcinoïde typique, carcinoïde atypique, grande cellule, petite cellule. Pour toutes ces catégories, en premier, il faut une morphologie compatible. Yes, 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 yes. Si la morphologie n'est pas compatible, il ne faut pas faire d'immunohistochimie endocrine. D'accord? Trong đó có một cái lưu ý thôi, tức là cái u thần kinh nội tiết mà điển hình, các sinh lý điển hình, không điển hình, tế bào lớn, tế bào nhỏ thì về hình thái học trên HE giống nhau như hệt, và tương tự như thế thì cái hormone miễn dịch cũng không thay đổi. Avec la morphologie, on range les tumeurs en bien différencier les tumeurs carcinoïdes typiques et atypiques qui sont très rares. Trên thực tế thì cái carcinoid mà điển hình với không điển hình ấy thì
tỷ lệ rất thấp, nhỏ hơn 1 cơ mà, thứ 2 như thế là rất ít gặp. Et en tumeur de haut grade, les carcinomes à grandes cellules, parfois combinés, c'est pas fréquent. Thứ hai là cái carcinoma mãn tính của cái thần kinh nội tiết tế bào lớn ấy, thì nó là thể phức hợp ấy, thì cũng là rất hay gặp, tỷ lệ đến 5%. Et les petites cellules, parfois combinées, c'est les tumeurs neuroendocrines les plus fréquentes du poumon, les CPC, les Và carcinomes. đương nhiên chúng ta cũng biết là cái thể mà tế bào nhỏ, carcinoma tế bào nhỏ mà gặp ở phổi ấy, là gặp chiếm tỷ lệ cao nhất cho đến tận 20%. Alors que dans le tube digestif, c'est l'inverse. Presque toutes les tumeurs sont bien différenciées et les carcinomes à petites cellules sont très rares. Ngược lại thì lại với là đường tiêu hóa thì cái tiếp mà tế bào nhỏ này thì rất ít gặp, hầu hết là gặp là cái u thần kinh nội tiết rất biệt hóa. Nó ngược nhau như vậy. Un mot sur les tumeurs bien Tiêu différenciées. hóa thì rất bình thường, còn bọn phổi thì lại thấy tiêu hóa. Voilà. Donc c'est des images que vous avez déjà vues. C'est pareil que ce soit dans le tube digestif ou dans le poumon. Une tumeur endocrine bien différenciée. Dans le poumon, on appelle ça une tumeur carcinoïde. C'est toujours pareil. Ở đây là hình ảnh chúng ta đã xem rồi, thì minh họa lại, tức là nếu đó là tiếp, nó là cái thể mà biệt hóa thì của phổi và của đường tiêu hóa đều giống nhau như thế này cả, đều có cái cấu trúc hình thể học giống nhau như thế này cả. La différence, c'est que dans le tube digestif et dans le pancréas, on dit tumeur neuroendocrine bien différenciée, et dans le poumon, on va appeler ça tumeur carcinoïde. C'est pas le même nom, mais c'est la même chose. Chỉ có khác là thế này, ở đường tiêu hóa thì mình có thể dùng là u thần kinh nội tiết, nhưng mà là ở phổi thì dùng carcinoid. Nhưng mà hai cái thuật ngữ nó giống nhau thôi, không có vấn đề gì cả. Như ở phổi người ta hay dùng carcinoid, hay dùng cái thuật ngữ carcinoid ở phổi. Thay vì mặc dù về đồng nghĩa, khắc âm đồng nghĩa đều giống nhau cả, nhưng mà ở phổi người ta hay dùng carcinoid, người ta cũng dùng cái thần kinh nội tiết. Trong khi đấy là tiêu hóa nên lại hay dùng cái thuật ngữ là u thần kinh nội tiết của đường tiêu hóa. Voilà, donc des exemples classiques, hein, une architecture très organoïde, parfois des petites rosettes, beaucoup de vaisseaux, pas de fibrose, et on voit la même chose au fort grandissement, et on voit la même chose en cytologie, avec des cellules qui sont souvent pas cohésives, avec des noyaux ronds, un peu polarisés, d'allure plasmocytaire. Ở đây là hình ảnh đặc trưng của cái carcinoid hay thần kinh nội tiết ấy. Trên tế bào học, cái nội tế bào ấy, chỉ các nhân tế bào khá đều, và tương thì hẹp và nó có thể thấy và nó lan tỏa, chứ nó không tập trung thành đám giống như trong tuyến giáp. Và thứ hai ở đây ấy, là cũng những tế bào mà phát triển thể thường đặc và xen kẽ là cái lưới sơ mạch rất là rộng, rất là giàu lưới sơ mạch. Và các bạn lưu ý đây là hình ảnh gọi là hình ảnh tuyến nội tiết, và trong cái u não và cái u tế bào thần kinh đệm ít nhánh ấy, nó có một hình ảnh là giả tuyến nội tiết chính là cái này, đúng hệt như thế này. Trong cái u tế bào thần kinh đệm ít nhánh của não ấy, đấy, oligodendrogliom ấy là có cái hình ảnh giả thần kinh nội tiết chính là cái này, hình ảnh này. Il y a des petites variantes morphologiques. Parfois, ça peut être des cellules fusiformes, parfois des cellules un peu oncocytaires, parfois du stroma avec de l'amylose, voilà, rouge combo ici, parfois un peu pigmenté. Ngoài ra, ngoài những cái tiếp điển hình như vừa rồi ấy, các cái hình khác ấy, các cái hình ảnh mô học khác ấy, có thể gặp là cái tiếp mà tế bào ưu toan, tiếp tế bào thoi, tiếp thoi hóa bột, hoặc là tiếp mà có sắc tố. Après, pour faire la différence quand on est face à une tumeur bien différenciée, type carcinoïde, entre carcinoïde typique et carcinoïde atypique, c'est les mitoses qui sont importantes, par 2 mm². Moins de 2 mitoses pour 2 mm², ça sera une tumeur carcinoïde. Entre 2 et 10 mitoses, ça sera un carcinoïde atypique. Một cái lưu ý một cái khác, tức là thế này, ở phổi đó là cái carcinoid mà điển hình đấy thì người ta tính là từ 0 đến 1 nhân chia trên 1 mm vuông. Và tương tự như vậy thì nếu mà không điển hình ấy, thì có từ 2 đến 10 nhân chia trên 1 mm vuông. Rất rõ.
Deuxième critère, la nécrose. Pour dire carcinoïde typique, il ne faut pas de nécrose. S'il y a de la nécrose, même si les mitoses sont peu nombreuses, on va répondre carcinoïde atypique. Một cái điểm khác biệt thứ hai á, là về tổ chức hoại tử. Nếu hoại tử trong cái carcinoid điển hình ấy, không có hoại tử, nhưng nếu có hoại tử thì thậm chí nhân chia của nó không có hoặc là chỉ một nhân chia, người ta vẫn đẩy nó sang cái nhóm là không điển hình. Après, on nous dit qu'on peut faire un Ki67, mais les valeurs du Ki67 ne sont pas très précises. Voilà. On nous dit que pour les tumeurs carcinoïdes, en général, le Ki67 est inférieur à 10-20%. Pour les petites cellules et les grandes cellules, on dit qu'en général, le Ki67 est supérieur à 50%. Et on voit que quand on est entre les deux, entre 20 et 50, qu'est-ce qu'on fait? Một cái nữa khác, tức là trong cái nhuộm cái Ki67 để xác định nhân chia đó, nhân chia số nhân chia, và đây là cái phương pháp mà chính xác hơn cả. Vì chúng ta đếm có khi chúng ta cũng nhầm, có thể có đấy nó là nhân chia nhưng chúng ta lại không cho là nhân chia, còn ngược lại. Thì cái này carcinoid ấy là nhỏ hơn 10 đến 20%, và với tế bào nhỏ thì nó đã vượt đến hơn 50%. Như thế để thấy là khi có tế bào nhỏ rồi ở phổi ấy, thì nhân chia của nó rất lớn. Prolifération peut être utile quand on a des artefacts d'écrasement, pour pas faire des faux diagnostics de carcinoïdes alors que c'est un CPC ou l'inverse. On va voir un exemple. Một lưu ý là chúng ta hay sử dụng cái sinh thiết kim trên những cái u của phổi và làm hemoglobin trên đó rất hay bị cái lỗi các cơ pháp, đặc biệt là trên các cái, và chúng ta chẩn đoán nhầm một là nhầm nó là từ loại điển hình sang không điển hình, hoặc là chuyển sang tế bào nhỏ. Trên cái chi tiết mình ngay bây giờ đây. Contrairement à l'appareil digestif, les pathologistes pulmonaires insistent pour dire que pour faire le grade, il faut utiliser les mitoses. Je crois que ce sont des dinosaures, les pathologistes pulmonaires, parce que vraiment c'est très difficile de compter les mitoses. On va le voir avec des exemples et parfois on se trompe. Về cái sự giống nhau giữa hai bên đấy là cái chia độ thì vẫn dựa vào cái nhân chia thôi, và rất hay bị nhầm, rất hay chúng ta chẩn đoán sai, chẩn đoán nhầm. Juste une remarque sur le TTF1. En général, dans les tumeurs bien différenciées carcinoïdes atypiques, le TTF1 est négatif. Về trên lĩnh vực của hormone biến trình thì cái tiếp điển hình và tiếp không điển hình ấy, TTF1 âm tính. Ce qu'on peut remarquer dans les tumeurs carcinoïdes et carcinoïdes atypiques, c'est qu'il n'y a pas de tumeurs combinées. C'est toujours des tumeurs pures. Như thế, qua như thế để thấy là ở cái tiếp mà chúng ta nghi ngờ là có những cái hỗn hợp ấy, thì có tế bào nhỏ xen kẽ vào đây không ấy, thì thường là không có, là bởi vì là nó không thể hiện âm tính cả. Vì vậy chỉ có một thành phần thôi, cẩn thận là không có thành phần tế bào nhỏ nằm ở trong đó. Maintenant, on va parler, décrire rapidement les tumeurs, les carcinomes neuroendocrines, le haut grade, grandes cellules, petites cellules. Bây giờ chúng ta nói rất nhanh về cái carcinome thần kinh nội tiết, tế bào lớn, tế bào nhỏ. Les mitoses. Par définition, si on a plus que 10 mitoses pour 2 mm², c'est un carcinome. Si on a plus que 10 mitoses pour 2 mm², c'est forcément un carcinome à grande cellule ou à petite cellule, en fonction de la morphologie. Ví dụ đây là một cái nữa là về cái tế bào lớn, tế bào nhỏ, và nhân chia, và đơn vị tính sẽ là mm này, mm, thì thấy là nếu mà chỉ số của nó hơn 10, thì trung bình đấy, trên 70 cái vị trí đếm đấy, thì nó là tế bào lớn, và nữa cái này cũng vậy, cũng tương tự như vậy, xem nó vào trên 80 thì là tế bào lớn, là tế bào nhỏ.
C'est un peu bizarre quand même, parce que si on a 9 mitoses, on va dire carcinoïde atypique, et si on a 11 mitoses, on va dire carcinoïde à la grande cellule. Đây là một vấn đề hơi nhạy cảm là thế này. Bây giờ nếu chúng ta đến 9 thì nó nằm ở nhóm này, nhưng giờ nó khác đi, 10 cái nó nhảy sang nhóm bên này rồi, thì chỉ cần nhầm một cái thôi là nhảy từ cái không điển hình sang cái tế bào lớn hoặc là tế bào nhỏ. Thế cho nên là điều trị lại khác nhau. Vì vậy mà đây là cái vấn đề mà đến thế nào đó, đây vấn đề nhạy cảm, mình chuyển giai đoạn ngay lập tức chuyển sang một cái chẩn đoán khác. Ça n'a pas de sens. Ça n'a pas de sens. On va voir un exemple. Bây giờ đây, cái ví dụ. En général, dans les grandes et les petites cellules, il y a toujours de la nécrose tumorale. Nói chung thì tế bào lớn và tế bào nhỏ thì đều có hoại tử cả rồi. En général, le Ki67 dans les grandes cellules est élevé. Voilà. Cái có một cái định mà khi 67 thì chúng ta thấy là tế bào lớn đến từ 40 đến 80% có nhân chia, trong khi đó thì tế bào nhỏ từ 50 cho đến 100. 50% en général. Nhìn chung thì tế bào nhỏ nó lên đến hơn 50% là có rồi. Le TTF1 est presque toujours positif dans les petites cellules et positif une fois sur deux dans les grandes cellules. Như vậy là về hormone miễn dịch TTF1 thì lại ngược lại với lại cái tiếp là điển hình và không điển hình thì cả hai cái này đều dương tính. Như vậy tế bào lớn dương tính đến 50% diện tích và cái tế bào nhỏ thì đến 85% tế bào u dương tính. Exemple avec de la morphologie. Là, vous voyez, il y a de la nécrose tumorale. Il y a beaucoup de mitoses, supérieure à 10 pour 2 mm². Donc, est-ce que c'est un carcinome à petite cellule? Đây là một cái ví dụ cho chúng ta thấy rằng là tế bào nhỏ là một, thứ hai là có hoại tử đây từ trên cùng trong 12 giờ, thứ ba là nhân chia rất là nhiều đây, thì cái này là tế bào nhỏ hay tế bào lớn chứ? Nécrose plus mitose élevée, c'est du haut grade. Alors chắc chắn cái này chúng ta phải trả lời đây là cái này là độ cao rồi, độ mô học cao rồi và tính cao rồi. Et donc dans le haut grade, c'est du petite cellule ou du grande cellule. Là, vous êtes tous d'accord, c'est marqué d'ailleurs, pour dire que c'est des grandes cellules. Les carcinomes à petites cellules, on ne voit pas le cytoplasme. Chắc chắn cái này bây giờ độ tính cao rồi, nó là tế bào lớn với tế bào nhỏ. Thì đây chúng ta còn nhìn thấy được bào tương cơ mà, bào tương và tế bào nhìn thấy được. Thì cái này chắc chắn là thiên về tế bào lớn rồi. Elisa, comment vous distinguer entre